Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Bước Đầu Phật. Tập trước chúng ta đã hiểu được 4 câu kệ ngắn gọn, dễ nhớ, nhưng là chìa khóa để sống an lạc. Vậy tập này chúng ta sẽ bàn về một câu hỏi đơn giản mà rất nhiều người hỏi các vị sư thầy. Đó là Phật giáo là gì? Câu hỏi đó tưởng chừng rất đơn giản. Nhưng khi ta cố gắng tìm câu trả lời thật thấu đáo, ta mới thấy nó chứa đựng nhiều chiều sâu và sự tinh tế. Vậy hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu xem Phật giáo thật sự là gì. Nhiều người thường hỏi rằng, Phật giáo có phải là một tôn giáo, hay là một triết lý, hay đúng hơn là một cách sống? Trước hết, bạn nghĩ sao? Bạn cảm thấy Phật giáo giống một tôn giáo với nghi lễ, đức tin và thờ phụng, hay giống một hệ thống triết học sâu sắc bàn về cuộc đời và vũ trụ? Hay là một lối sống thực tế hướng đến sự an lạc trong từng ngày? Thật ra nếu nói ngắn gọn thì câu trả lời là Phật giáo là một giáo pháp thâm sâu đến mức không thể gói gọn nó trong một phạm trù duy nhất. Không thể chỉ nói rằng đây là một tôn giáo, hay đây là một triết học, hay đây là một lối sống. Phật giáo là sự hòa hợp của tất cả nhưng vượt lên trên từng khái niệm đó. Vì sao? Giả sử bạn đến một ngôi chùa, bạn sẽ thấy tượng Phật được trang nghiêm thờ phụng, người dân đến dâng họa, thắp hương, lễ bái, tụng kinh và hành lễ. Khi chứng kiến điều đó, tự nhiên bạn sẽ nghĩ, đây là một tôn giáo. Nhưng nếu bạn đi sâu vào giáo lý của Đức Phật, đọc các bản kinh sách, bạn sẽ nhận ra rằng những lời dạy ấy không chỉ là niềm tin, mà là những triết lý rất sâu sắc về sự tồn tại, về vô thường, về bản chất của khổ đau và đời sống. Lúc đó, bạn có thể nghĩ, Phật giáo là một triết học. Còn nếu bạn thực hành Phật Pháp, rèn luyện giới định tuệ, tập thiền, nuôi dưỡng tâm từ bi và chánh niệm, thì bạn sẽ thấy rằng Phật giáo trở thành một cách sống, là con đường giúp bạn sống hạnh phúc, bình an và tỉnh thức mỗi ngày. Vậy, rốt cuộc Phật giáo là gì? Làm sao để hiểu đúng? Nếu gom lại toàn bộ lời dạy của Đức Phật, thì có thể nói ngắn gọn rằng tuy Phật giáo không hoàn toàn là tu Diệu Đế, mà tu Diệu Đế là giáo lý nền tảng và cốt lõi của Phật giáo, giải thích về bản chất khổ đau và con đường dẫn đến giải thoát. Chân lý thứ nhất khổ đệ. Cuộc sống vốn đầy dại sự bất toại nguyện, dù là sinh, già, bệnh, chết tất cả đều chứa đựng khổ đau. Chân lý thứ hai, tạp đệ. Nguyên nhân của khổ đau là tham ái và dục vọng, sự bám víu, mong cầu và chấp thủ trong tâm con người. Chân lý thứ ba diệt đế. Nếu buông bỏ được lòng tham ái và dục vọng ấy, ta sẽ diệt tận khổ đau, đạt được an lạc chân thật. Chân lý thứ tư đạo đệ. Con đường dẫn đến sự chấm dứt khổ đau ấy là bát chánh đạo, con đường của trí tuệ, đạo đức và thiền định. Toàn bộ giáo pháp của Đức Phật đều xoay quanh 4 chân lý ấy. Đó là nền tảng, là cốt lõi, là tinh hoa của Phật giáo. Tuy nhiên, khi nhìn vào những nghi lễ và truyền thống Phật giáo, bạn sẽ thấy người ta vẫn thờ Phật, vẫn lễ bái, dâng hương, cúng hòa. Vì vậy, ở một mức độ nào đó, Phật giáo cũng mang dáng dấp của một tôn giáo. Nhưng cần hiểu rằng, không phải theo nghĩa thông thường của chủ tôn giáo. Vì tôn giáo thường được định nghĩa là niềm tin và sự thờ phụng một đấng siêu nhiên, một vị thần toàn năng. Theo nghĩa đó, Phật giáo không phải là một tôn giáo. Phật giáo có yếu tố triết học, nhưng không chỉ là sự học lý thuyết. Bạn không thể chỉ đọc về vô thường hay hiện hữu rồi dừng lại ở đó. Phật giáo đòi hỏi bạn phải thực hành, phải trải nghiệm bằng chính thân tâm mình. Giáo pháp không dừng lại ở tri thức, mà đi xa hơn. Nó là con đường thực hành để bạn tự mình chứng nghiệm chân lý, để bạn thấy rõ bản chất thật của đời sống và tâm mình. Và đó chính là Phật giáo. Nếu có ai hỏi rằng, Phật giáo là gì? Thì câu trả lời ngắn gọn và đầy đủ nhất là Phật giáo là con đường dẫn đến sự hiểu biết về bọn chân lý cao quý và giúp con người nhận ra thực tại chân thật của thế giới này. Bạn có thể xem series nghiên cứu Phật học. Chúng ta sẽ cùng nghe lại một cuộc trò chuyện rất sâu sắc giữa hai học giả Phật giáo nổi tiếng. Stephen Batchelor
người chủ trương Phật giáo thế tục, và Bhante Sujato, một vị sư và cũng là nhà nghiên cứu kinh điển Pali. Cùng nhau bàn về một câu hỏi muôn thuở trong đạo Phật. Tái sinh có thật không? Dạ, nếu không có kiếp sau, Phật Pháp có còn ý nghĩa không? Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo.